Rồi vô con. Hay quá rồi, bài nha. Cái này thôi, cô Te thôi, cho chào khán giả đi. Nhiễm học lớp mấy, Nhiễm giới thiệu đi. Con học lớp 2. Con học trường nào? Con học trường Hoa Sen. Rồi, con đang học đàn ở đâu? Con học đàn ở chỗ thầy Thắng, đẹp trai. Đẹp trai. Đẹp trai, siêu đẹp luôn mọi người. Học chỗ đây con học đàn tên gì? Trung tâm gì? Trung tâm âm nhạc. Tên gì? Fami. Fami. Trời ơi. Con bi ai thầy mà kiểu đó chết luôn á. Rồi thôi chào. Thầy đăng Facebook nha. Thầy đăng Facebook cho mẹ con lưu lại làm kỷ niệm nè.